Trước tiên chúng ta sẽ hành thiền trước. So meditation first. No? So try the meditation, the 2 minutes before the matter. So you can try the Sanimita. Namo tassa bhagavato arahat sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahat sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Okay, now let's discussing the benefit of sila. So today is emphasize the Pancha Sila. No, benefit of the Pancha Sila. No. Ngày hôm nay Sado sẽ giải thích lợi ích của việc hành trì và trọng hơn là 5 giới, ngũ giới. Ya, jadi hari ini saya akan menjelaskan tentang manfaat dari menjalankan 5 sila. So last week also I know little bit explain the benefit of 5 precepts. So again, no, number 1 benefits. Sin, no, body and verbal action of the person who diligently observe Pancha Sila, no, so blameless and praiseworthy. So he possessed the best moral character, number 1. No. Tuần trước tôi cũng đã giải thích một số lợi ích của việc hành trình 5 giới. Ví dụ như đầu tiên là các vị giữ gìn 5 giới thì việc hành động và thân khẩu của vị ấy đều không đáng trách và đáng ca ngợi, cho nên vị ấy giữ cái phẩm hạnh và đạo đức rất tốt. Ya, jadi semenjak perilaku tubuh maupun ucapan dari seseorang yang menjalankan 5 sila ini adalah mereka itu tidak tercela dan pantas untuk dipuji ya. Jadi seseorang yang menjalankan 5 sila ini memiliki kualitas karakter ataupun moralitas yang sangat terbaik. Ini adalah beberapa kualitas manfaat dari sila yang dipaparkan oleh Sayadaw di minggu lalu. So he avoids doing harm to any living being. So he blames peace and happiness to all living beings, including himself. Vì vị ấy tránh làm những cái việc hại đến bất cứ sinh linh nào, cho nên vị ấy mang lại hòa bình và hạnh phúc cho tất cả chúng sinh, bao gồm cả bản thân của vị ấy. Ya, jadi manfaat yang kedua dari menjalankan 5 sila adalah karena seseorang itu menghindari, menyakiti makhluk apapun, makhluk lain apapun ya. Jadi dia itu membawakan kebahagiaan dan kedamaian untuk semua makhluk yang ada di sekitarnya termasuk dirinya sendiri. So 3, he can prevent the gross and aggressive defilements such as lobha, dosa from arising in his mind. So he can enjoy peace and happiness instantly. Vì vị ấy có thể ngăn chặn các phiền não thô như là hung hãn hoặc là tham và sân khởi lên trong tâm, cho nên vị ấy được an lạc và hạnh phúc ngay lập tức. Ya, jadi yang ketiga adalah seseorang yang menjalankan 5 sila, dia bisa mencegah munculnya kekotoran batin yang kasar dan yang sangat kuat ya di dalam pikirannya. Contohnya adalah keserakahan maupun kebencian. Jadi dia bisa menikmati kebahagiaan dan kedamaian dalam dirinya sendiri. Number 4, loving kindness, metta, and compassion, karuna, brew in the person of the good morality. So his faith is a calm, sweet, and adorable. People love and respect him, so he can join any assembly of people with their grace, boldness, and confidence. Tâm từ và tâm bi nở rộ cho một người có giới hạnh tốt. Vì vậy, gương mặt của vị ấy rất là thanh tịnh, thanh thản và đáng mến. Và vị ấy được nhiều người yêu mến và tôn trọng. Cho nên vị ấy có thể tham gia bất cứ một hội nhóm nào một cách dũng cảm và tự tin. Ya, jadi bagi seseorang yang menjalankan 5 sila dengan baik, maka rasa cinta kasih dan belas kasih itu bisa muncul dalam dirinya dengan mudah ya. Maka dari itu wajah dari seseorang yang menjalankan 5 sila ini akan menjadi tenang, damai dan menarik ya. Jadi orang-orang akan mencintai dan menghormati dia. Jadi seseorang yang menjalankan 5 sila ini akan bisa bergabung ataupun mengunjungi ataupun datang kepada perkumpulan apapun dengan elegan, dengan tenang dan dengan percaya diri.
Okay, now number 5. No, this is number 5. So Panchasila represent the most beautiful and attractive dress as well as the best perfume. No. So Sila smell is a Sila's fragrance is a like perfume, like the best perfume or the 5%. No. Ờ, ờ, ngũ giới nam giới cũng giống như là một cái hương thơm rất là đặc biệt, và cái hương thơm này là thơm nhất. Ya, jadi dikatakan Pancasila ini atau 5 sila ini dikatakan juga sebagai perhiasan ataupun wangi yang terbaik di antara perhiasan maupun wangi yang lainnya gitu. Jadi seseorang yang menjalankan 5 sila ini akan bisa memiliki wangi yang baik dan juga seakan-akan menggunakan pakaian yang terbaik. So number 6, virtual person because of his mindfulness, diligent, so his business are very successful, no, and he be billionaire, millionaire like that. Vì một người có đức hạnh thì nhờ cái sự tỉnh thức và tinh tấn của mình, cho nên vị ấy sẽ thành công trong kinh doanh và trong việc tích lũy tài sản. Ví dụ như là vị ấy trở thành giống như là tỷ phú hoặc triệu phú vậy đó. Ya, jadi untuk seseorang yang menjalankan 5 sila, seorang yang terlatih baik dalam silanya, dikarenakan oleh pikirannya yang selalu penuh perhatian dan juga pikirannya yang selalu terarah dengan baik, maka seorang seperti ini akan bisa dengan mudah mengumpulkan kekayaan dan juga sukses dalam bisnisnya. Number 7, his good faith was spread far and wide, maybe well known in the world, like no, famous. Điều số 7 là tiếng tốt của ấy sẽ đồn xa, thì như là vị ấy có cái danh tiếng tốt và nổi tiếng trên thế giới. Ya, jadi yang ke-7 adalah seseorang yang menjalankan 5 sila, maka reputasinya ini akan menyebar luas dan kemanapun gitu ya, reputasi baiknya. Jadi dia akan bisa menjadi terkenal. Number 8, all the wishes of such person with the pure morality will be fulfilled because of his mind is pure. Số 8, mọi ước muốn của người có giới hạnh trong sạch sẽ được thành tựu bởi vì tâm của vị ấy rất là trong sạch. Ya, jadi yang ke-8 adalah segala harapan dari seseorang yang memiliki sila yang baik, menjaga 5 sila dengan baik, maka harapan orang tersebut akan terpenuhi ya, dikarenakan pikirannya itu murni. So number 9, person of pure morality will be free from 4 types of danger. Number 1, no, he is free from the danger of being blamed by himself. Number 2, blamed or displaced by other. Number 3, no, free from danger of being punished by the law. Number 4, free from danger of being reborn in the UFO abode after death. Một người có giới hạnh thanh tịnh sẽ thoát khỏi 4 loại nguy hiểm như sau. Đầu tiên là vị ấy thoát khỏi nguy hiểm của sự tự trách. Thứ hai là vị ấy đã thoát khỏi nguy hiểm của bị người khác khiển trách hoặc chê bai. Điều thứ ba là vị ấy thoát khỏi nguy hiểm bị trừng trị bởi pháp luật. Và điều thứ tư, vị ấy sẽ thoát khỏi nguy hiểm bị tái sinh vào những cõi khổ sau khi chết. Dan manfaat ke-9 dari menjalankan 5 sila adalah seseorang yang menjalankan 5 sila ini dengan baik, maka seseorang ini akan terbebas dari 4 jenis bahaya. Yang pertama adalah bahaya dari disalahkan oleh dirinya sendiri, yang kedua adalah bahaya dari disalahkan ataupun dicela oleh orang lain, yang ketiga adalah terbebas dari bahaya dari menerima hukuman dari pemerintah. Ya. Lalu yang keempat adalah dia akan terbebas dari bahaya dari kelahiran di alam rendah. So number 10, he will be free from delusion and perplexity in the time of death, no, without the confusion, no, remembering the meritorious deeds he has done, no. Điều thứ 10, vị ấy sẽ thoát khỏi mọi sự mê lầm và hoang mang vào thời điểm lâm chung, vì khi vị ấy nhớ lại những cái thiện nghiệp mà mình đã làm. Jadi yang nomor 10 adalah seseorang yang menjalankan 5 sila, dia akan ketika meninggal, ketika waktu saatnya meninggal, dia akan terbebas dari kebodohan batin ataupun keresahan ataupun kebingungan ya. Jadi ketika meninggal itu dia akan bisa mengingat jasa-jasa baik yang telah dia lakukan. Number 11, he will be reborn in the blissful abode after death.
Điều thứ 11, vị ấy sẽ tái sinh vào một cõi an lạc sau khi thân hoại mạng chung. Yang nomor 11 adalah seseorang yang menjalankan 5 sila, dia akan terlahir di alam yang berbahagia setelah meninggal dunia. So therefore, to reach to the good destination, sila can be granted 100%, but dana cannot perform like that, no? Because a dana, maybe he will rich in every life. Maybe animal life also he will be rich like the white elephant like that. But sila can be granted to reborn in the good destination. Giới hạnh sẽ là một cái điều mà chắc chắn sẽ giúp đỡ cho chúng ta, quý vị, để đến được cõi an lạc sau khi thân ngoại mạng chung. Có thể là Dana, tức là bố thí, thì những kiếp sau mình có thể trở nên thịnh vượng, giàu có. Tuy nhiên là chỉ có chuyện giữ giới thì mới đảm bảo được tái sinh vào một cõi an lạc. Ya, jadi kata Sedo, maka dari itu kalau kita perhatikan yang telah dijelaskan bahwa sebenarnya yang bisa menjamin kelahiran kita baik di kehidupan selanjutnya itu adalah sila ya. Kalau dana itu belum tentu gitu. Jadi kalau kita banyak melakukan dana, mungkin di kelahiran berikutnya kita bisa menjadi hewan gitu, tapi hewan yang kaya mungkin ya. Jadi kita selalu kaya di banyak kelahiran, tapi tidak jamin apakah kelahiran itu di alam yang baik atau tidak. Tapi sementara kalau kita menjalankan sila, maka itu akan bisa menjamin bahwa kelahiran kita yang selanjutnya itu akan selalu terlahir di alam yang baik. So there were records of ancient kingdoms where there were several drop and starvation when the king, his minister, officer, and citizen did not observe Panchasila. No? When the king and people are not observing Panchasila at the time, a lot of danger coming, this meaning. However, when everyone in the kingdom observe Panchasila respectfully, climate became normal with a regular race, so that farmers could grow food plants with a result. Those kingdoms became the prosperous, prosperous like the Singapore. Singapore know the land to plant anything. Đã có một số ghi chép về các vương quốc cổ đại đã từng xảy ra hạn hán và nạn đói rất là nghiêm trọng, khi mà các vị vua hoặc các vị quan, bộ trưởng quan lại hoặc các thần dân của đất nước ấy không tuân thủ năm giới. Tuy nhiên là sau khi mà những vị ấy đã hành trì ngũ giới trở lại, thì khí hậu cũng trở lại bình thường và có những cơn mưa đều đặn. Nhờ đó thì người nông dân có thể trồng trọt lương thực, và kết quả là cái vương quốc đó trở nên thịnh vượng hơn. Thì Ngài có nói ví dụ này giống như là đất nước Singapore. Tuy nhiên là có lẽ là hiện tại là không phải là nơi tốt để gieo trồng lương thực. Ya, jadi saya menceritakan ada cerita ya, di mana di zaman dulu itu, di kerajaan zaman dulu itu kadang jika kerajaan tersebut tidak menjalankan Pancasila, jika rajanya, menterinya, para pengawal raja ataupun para penduduknya itu tidak menjalankan Pancasila, itu ada catatan ataupun cerita bahwa kerajaan itu akan mengalami kekeringan dan kelaparan gitu. Tapi ketika mereka itu menjalankan 5 sila dengan baik, maka iklim itu akan menjadi normal kembali, dan jadi mereka mendapatkan hujan pada waktunya, dan juga para petani itu bisa menumbuhkan makanan gitu ya. Jadi akhirnya kerajaan tersebut bisa menjadi makmur kembali. Jadi kata saya mungkin seperti Singapura ya. Singapura walaupun tidak ada lahan untuk menanam di sana, tapi Singapura maju gitu. But now the climate changing a lot because the global warm, no? So many disasters also, appearing mostly every day now, no? So therefore, I had to explain the one story, one Jataka, because not only now, ancient time also they had such kind of problem. So this story is from the Kurudhamma Jataka. Không những là thời bây giờ hiện tại là chúng ta đang bị ảnh hưởng bởi trái đất nóng lên, cho nên là có rất là nhiều sự thay đổi của khí hậu, biến đổi khí hậu. Tuy nhiên là không chỉ thời điểm hiện tại mà thời Đức Phật thời xưa thì có những hiện tượng như vậy cũng xảy ra. Cho nên bây giờ tôi sẽ giải thích
lấy dẫn chứng từ một câu chuyện từ tiền thân Đức Phật Jataka, câu chuyện là Jataka, câu chuyện tiền thân Đức Phật. Ya, kata Seno di zaman sekarang ya, iklim tidak menentu dan banyak musibah terjadi setiap hari gitu ya. Ini dikarenakan oleh global warming dan sebagainya. Jadi maksudnya adalah bukan hanya di zaman dulu bahaya ataupun bencana itu terjadi. Bukan hanya di zaman sekarang, tapi di zaman dulu pun seperti itu. Maka dari itu di sini Seno ingin menceritakan suatu cerita Jataka, yaitu namanya Kuru Dhamma Jataka. Tasmika Kalega Rate Kalega Rata. No, the Kindani call Kalega country. No, Kalega country. No, Danta Pura Negari. No, country is a Kalega, city is a Danta Pura Negari. For Indonesia, Negara is a country, right? But Pali is a city. No, Kalega Raja Raja Kalesi. No, the king is named called Kalega Raja because country is a Kalega country. So king is called Kalega Raja. Tassa Rate Devo Navasi. No, his country no raining. No. Luckily Tamasari every day rain now. Câu chuyện này được nói ở Kalinga là thành phố đất nước Kalinga. Vì là đất nước Kalinga cho nên là vị vua có tên là Kalinga Raja, tức là vua tên là Kalinga. Vào thời đó thì cũng là không có mưa, Tasarate Devo Nawasi, tức là không có mưa. Rất là may là hiện tại ở Tamasari ở Indo thì là ngày nào cũng có mưa. Ya, jadi di sini di dalam cerita Guru Dhamma Jataka dikatakan bahwa Tasming Kali Kalinggarate dan Tapura Nagari Kalinggaraja Rajangkaresi. Artinya pada waktu itu di sebuah negara bernama Kalingga ya, di sebuah kota bernama Dantapura ya. Di situ ada seorang raja bernama Kalingga Raja, dipanggilnya sebagai Raja Kalingga ya. Lalu Tasarate Dewo Nawasi, artinya pada kerajaan tersebut hujan tidak turun gitu. Nah, berbeda seperti Tamasari, kalau sekarang Tamasari turun hujan ya. That's a me our Sunday when no rain in the country. Sakararati, the whole country, Chataka Jata, the drop, no raining. No, Chataka means no raining. No, Chataka is no raining. No, Ahara Vipati Yaja Manusana Rago Udabadi. No, so no rain at the time. Farmer also cannot plant the paddy. No? Therefore, Ahara Vipatiya. Sampati is a success. Vipati is a faith. No? Manusana Rogo Udabadi, not enough food at the time, disease coming. This is careful, no? Tamasari, no enough food, maybe disease will come. Chatan là có nghĩa là Chatakam có nghĩa là không có mưa, không có mưa. Vì không có mưa là Ahara Vipatiya, cho nên là không có đủ lương thực. Vipati tức là không có, còn Sampati là có. Cha Manusasanamro Ko Upradabati có nghĩa là có, vì không có lương thực cho nên cũng có những cái bệnh tật xảy đến, nên là rất là nguy hiểm. Mọi người nên cẩn. Cũng may là ở Tamasari, nếu mà Tamasari không có đủ lương thực thì có thể là có những cái bệnh hoạn sẽ xảy đến. Ya, jadi di sini selanjutnya ceritanya adalah Tasming Awasate Sakalarate Catakang Jatang. Artinya adalah kemudian pada saat itu dikarenakan tidak hujan, maka di seluruh bagian negara itu muncul yang namanya kelaparan. Kelaparan. Lalu Ahara Wipatiya Cak Manusanang Rogo Udapadi. Artinya adalah kelaparan, lalu kekurangan makanan, dan juga akhirnya muncul yang namanya wabah penyakit. Lalu Dubuti Bayang Cataka Bayang Roga Bayanti Tini Bayani Upajingsu. Artinya adalah jadi di dalam negara tersebut muncul 3 jenis bahaya, yaitu bahaya kelaparan, bahaya kekeringan, dan bahaya wabah penyakit. Jadi kata saya, hati-hati kalau kekurangan makanan itu bisa-bisa di Taman Sari juga nanti kalau kurang makanan bisa muncul banyak penyakit. So Hangli is a Myanmar is called Sade. Now this chata it comes from the Myanmar. Myanmar comes from Pali or Pali comes from Chatakan is a Pamai.
nó hungry, nó cha đẻ, xa đẻ, xa đẻ. This is ba misu. Và tiếng miến á, tiếng miến khi mà đói bụng đó là cha đề. Thì chata này thì cũng giống như là giống như tiếng miến, không biết là tiếng miến từ Pali hay Pali từ tiếng miến. Ya, saya tahu tadi bercanda ya di sini apa kata cataka bayang ini ada kata ca. Kalau dalam bahasa Myanmar sa itu artinya adalah lapar. Tapi kalau di sini bahasa Bali itu sataka. Jadi kata saya tahu yang mana yang ngikutin yang mana? Bali ikutin Myanmar atau Myanmar ikutin Bali? Tini bayani upe Jesu, no? Tini bayani upe Jesu, plural form, no? Tini bayani, 3 deja, 3 kind of deja. 3 type of deja is what? Do Voti bayan. Voti means raining, not raining. Chataka bayan, famine, or hungry. Roga bayan, no? Pandemics, like COVID-19. Okay. 3 disease, sorry, 3 deja. Upe Jesu, no? Appear, no? Tini Bayani Upa Jinsu tức là có ba loại nguy hiểm được xảy đến. Đầu tiên, nguy hiểm đầu tiên là Dubuti tức là không có mưa. Tiếp theo là Chataka tức là bị đói, và Roga Bayanti tức là bệnh tật, ví dụ như chẳng hạn như là COVID-19. Ya, jadi di situ dikatakan ada tiga bahaya yang muncul dalam negara tersebut ya. Tini Bayani Upajingsu. Itu kata kerjanya ditulis dalam status kerja masa lampau dan jumlah pelaku jamak ya. Jadi muncul tiga bahaya ini dalam negara tersebut. Yaitu pertama adalah Dubuti Bayang, artinya adalah kekeringan. Cataka Bayang, artinya adalah kelaparan. Dan Roga Bayan, ini artinya adalah wabah penyakit, mungkin seperti pandemi COVID dan sebagainya. Luckily, no, Amanusa Bayano Yakamin. Luckily, Yadana Sutta and the Vesali has a Amanusa Baya also. In Yadana Sutta background story. So at the time, many people dying because not enough food. No, at the time, Yakha come in. Yeah, this is called Amanusa Baya also. Luckily, this Kalega did not yet Amanusa Baya. May mắn thay là chưa có Amanusa Baya, tức là nguy hiểm từ những vị phi nhân. Tại vì khi mà có nạn đói và xảy ra những sự chết chóc nhiều thì sẽ xảy ra sẽ xuất hiện những người phi nhân, là chẳng hạn như Yakka đến. Rất là may là ở thành phố này chưa bị cái sự nguy hiểm của Amanusa Baya. Ya, jadi kata Sedo, untungnya di sini masih yang terjadi baru tiga bahaya ya, karena ada satu bahaya lagi yang tidak terjadi untungnya, yaitu adalah amanusa bahaya ataupun bahaya dari makhluk-makhluk yang bukan manusia, makhluk-makhluk halus gitu ya maksudnya. Karena kalau misalkan kita lihat latar belakang cerita dari Ratana Sutta, itu ada bahaya yang ini, bahaya gangguan dari makhluk halus. Karena pada saat itu di Wesali di cerita Ratana Sutta itu banyak orang kelaparan lalu meninggal dan akhirnya ada banyak gangguan dari makhluk halus gitu. Tapi untungnya di negara Kalingga ini belum terjadi bahaya dari makhluk halus ini. So Manusa Nigana Daraki Hati Sugeto Tata Vicharanti, they are wondering, they are no the refuge, therefore. So Manusa is the many people, Nigana, Nigana the oppressed by the 3 deja. No, Daraki is the many children, plural form, Hatisu, holding the children, and they are wandering one place to another place. Tata. Manusa là người. Câu này Manusa Niga Hana Darake Hatesuga Hetwa Tathawi Charanti, là những người cùng và những đứa trẻ. Darake là những đứa trẻ. Hatesu Tathawa là không có nơi điểm tựa, không có, và Tatha là lang thang, đi không có nơi điểm tựa và đi lang thang, là những con người lớn và những đứa trẻ không có điểm tựa, đi lang thang khắp nơi.
Nah, lalu selanjutnya di situ diceritakan bahwa manusia nigahana darake hati suga itu atata wicaranti. Artinya adalah para manusia nigahana darake dikarenakan oleh dia tidak tahan lagi ya, dikarenakan oleh para bahaya yang muncul di negara tersebut. Darake hatesu artinya adalah dengan anak-anak mereka di tangan mereka, gahetua setelah mengambil anak-anak membawa anak-anak mereka itu di tangan mereka, tata wicaranti. Artinya adalah mereka pergi mengembara ke sana dan ke sini. So why they not planted the whole country the 5 precepts? There's a problem. Tại sao lý do là tại sao? Tại vì toàn dân của đất nước này không có thực hành 5 giới, cho nên đây là cái vấn đề bị xảy ra. Ya, jadi kenapa bisa muncul 3 bahaya ini di negara tersebut? Jadi inti alasannya adalah karena negara tersebut tidak menjalankan 5 sila. Maybe most people they are blade the 5 precepts maybe this meaning. No? Có thể là đại đa số người thần dân đều mất cái 5 giới đó, cho nên là những cái việc tai ương này đã xảy ra. Có thể là như thế. Ya, jadi kata saya kemungkinan mungkin banyak orang ya di negara tersebut tidak menjalankan 5 sila dan melanggar 5 sila ini. So usually, no, common problem. So people are suffering, always they complain to the government. Here also they complain that king like here. Sakala Rativasino, Ekato Hutoa, Danta Pura Gandoa, Raja Dwari, no, Ukuti Makansu, no, they strike. They strike. Strike. You know, strike. Okay. Một chuyện rất là hay thường tình xảy ra là ví dụ như người dân mà có gặp vấn đề gì thì thường hay là báo cáo cho ai, báo cáo cho chính phủ hoặc là cho quan. Thì trong câu chuyện này cũng như vậy, là khi mà người dân có vấn đề như vậy thì bẩm báo lên vua, và có một cái sự biểu tình lên đức vua là chúng tôi có những cái hạn hán, những cái tai ương xảy đến như thế này. Ya, jadi kata saya biasa ya di negara manapun kalau rakyat bermasalah biasa mereka cari rajanya, cari pemimpinnya, lalu komplain ke pemimpinnya gitu ya. Jadi di sini pun seperti itu dikatakan bahwa sakala ratawasino ekato hutua data parangkan luar raja duari uguti akangsu. Artinya adalah segala semua orang yang tinggal di negara tersebut setelah menjadi satu, setelah bersama-sama mereka itu datang ke kota Dantapura itu ya. Lalu di pintu raja ataupun di dekat istana raja mereka komplain ataupun seperti demo. Yeah. Emana Sri Pua complain to who? No complain to Lipu. Yeah, shall not complain Ebono. Nếu mà trong trường hợp chùa hoặc thiền viện mà nghèo thì sẽ bẩm báo hoặc là báo cáo lên ai báo cáo lên Chiliput hay là nhưng mà không nên báo cho viện trưởng đó nha. Ya, saya dah tanya ya. Jadi kalau wihara tidak punya dana, kekurangan dana, harus komplainnya ke siapa? Ke Sayadaw atau ke mana? Atau ke apa komite Dayaka gitu ya, misalkan Ciliput misalkan. Jadi kata Sayadaw, kalau bisa jangan komplainnya ke Sayadaw. Really is your duty to fulfill your sila. Shall not complain to us. Thật ra đúng ra là đó là cái trách nhiệm của quý vị á. Quý vị cần phải hoàn thành cái trách nhiệm là giữ giới của mình. Ya, jadi kata Sayadaw, tapi sebenarnya intinya itu adalah tanggung jawab kita untuk menjaga 5 sila kita. Jadi harusnya kita jangan komplain menyalahkan yang lainnya. So therefore, maybe 3 weeks ago, I explained the Akinkhya Sutta. No, you need the 4 requisite, you fulfill your sila, etc. No, Akinkhya Sutta. Vài tuần trước tôi đã có giải thích trong kinh là quý vị cần có tứ vật dụng, thì quý vị phải giữ được 5 giới thì mới có được những cái tứ vật dụng cần thiết. Ya, jadi beberapa minggu lalu saya juga menjelaskan satu sutta tentang Akankhya Sutta ya, sutta tentang jika menginginkan. Jadi di salah satu bagian dari sutta tersebut dikatakan bahwa jika seseorang itu ingin mudah mendapatkan 4 kebutuhan pokok, maka seseorang itu hendaknya menjaga silanya dengan baik. So people climb up, people climb up, no, speak up. So Raja Watapana Nisaya Tito, no,
the king also standing there in the window and Tansa Tansutua hearing there. That's a strike, the crying sound, no? Crying out sound. Kekalana ete Vivaranti Puchi, the king asking, no, how happened they are crying out. Maharaja Sakarate Tini Bayani Upanani Devana Wasati Sasanina Vipanani Chatakan Jatan no raining, no, cannot grow plant and also famine, na Manusa Duk Bojana Roga Vibuta Nigana Putte Hade Zugetua Vicharandi, no people, not enough food, not suitable food, and oppressed by the disease, no, so they, no, gather, they are wondering, holding that they are children. So they explain to the king, no. After that, they also request, they want what's up, he Maharaja. Please, king, make that to make the rain. Okay. Vị vua đang đứng ở ngoài cửa sổ thì bà nhìn ra ngoài cửa sổ thì thấy những cái người dân đang biểu tình như thế nào, những người dân đang la hét ầm ĩ và thông báo với lại biểu tình với nhà vua là có những cái hạn hán sau đó là người dân không có đủ lương thực. Từ vì không có đủ lương thực cho nên là đã xảy ra nạn đói và những cái bệnh tật, và những con người đã không có nơi nương tựa, phải đi lang thang khắp nơi, cho nên là thỉnh cầu đức vua làm sao để có hãy làm mưa rơi đi, mưa đến với đất nước này đi. Ya, jadi ketika para rakyat itu berdemo ya, raja pun bertanya, karena demonya kan itu di dekat istana raja ya. Jadi raja bertanya kepada mungkin pengawalnya gitu, itu suara apa? Jadi suara apa itu? Lalu pengawalnya mengatakan kepada raja, oh Maharaja, di seluruh negara ini tiga bahaya telah muncul, yaitu pertama adalah hujan tidak turun, kedua adalah tanaman itu tidak bisa tumbuh, dan yang ketiga adalah kelaparan, muncul kelaparan, dan juga dikarenakan itu masyarakat itu jadi kelaparan dan muncul banyak penyakit gitu. Dan juga setelah itu karena dikarenakan tiga bahaya ini, para masyarakat itu membawa anak-anak mereka dan mencari kesana kesini, mencari solusi kesana kesini. Jadi Maharaja tolonglah turunkan hujan. Okay, make way for us like that. So but king also don't know how to do. So he asking again. Purana ka Raja no de we awasan de ke kronti Asian king how they take when rain not coming. At the time, maybe minister answer maybe. Purana ka Raja no Maharaja de we awasan de dana Tatawa Uposatan Adetaya Samadena Sila Sirigaban Pavisitwa Daba Santare Satahan Nipijanti Tada Dewa Wasat Tada Dewa Wasati. Answer. So Asian king, no, when rain not coming, and then they offering dana, and they aditana, no, uposata sila, no, 7 days, no, 7 days stay there in the separate there uposata room, no. At the time the rain coming, so they answer, no. They also don't know that easily like that, no. They answer like that, no. Khi mà các người dân ở đất nước đến biểu tình và tách bạch với vị vua, thì vị vua cũng trả lời cho các hỏi lại thần dân là thế thì thời xưa các vị vua thời xưa đã làm như thế nào? Thì có thể đây là cái câu trả lời này là từ một vị có thể tể tướng hoặc là một vị quan lại là thưa đức vua, thời xưa các vị vua tiền nhiệm trước thì thường sẽ, nếu mà khi trời không có mưa, các vị vua thường
bố thí, xong sau đó giữ giới giữ giới bác quan trai và lập lời thề là đức hạnh và nằm trên một chiếc giường, một cái phòng riêng để giữ giới trong 7 ngày. Sau khi giữ giới như vậy thì sẽ có trời mưa. Tuy nhiên là họ cũng chỉ tiên đoán như vậy thôi, cũng không chắc chắn là cái điều đó có xảy ra hay không. Ya, jadi ketika rakyat ini meminta kepada raja untuk menurunkan hujan, raja pun bingung bagaimana cara menurunkan hujan. Jadi dia bertanya kepada anak buahnya, kalau raja-raja di zaman dulu bagaimana cara mereka menurunkan hujan. Jadi para anak buahnya sebenarnya tidak yakin juga, tapi mereka menjawab bahwa oh Maharaja, kalau raja-raja di zaman dulu mereka itu cara untuk menurunkan hujan adalah mereka memberikan dana ya. Setelah memberikan dana, mereka itu mengambil uposatha sila ya. Setelah mengambil uposatha sila, mereka itu tidur di kamarnya itu menggunakan alas tidur yang rendah, yang dari rumput gitu. Jadi mereka melakukan hal ini selama 7 hari. Kalau setelah mereka melakukan 7 hari hal seperti ini, maka hujan akan turun. So every king has the advisor, no? Advisor. Now the other president has the advisor, right? Advisor to president, no? But sometimes the king asking, they have to answer. They know or don't know already answer, no? Because if not answer, they have to fire. Sometimes they don't know easily, no? Sometimes they quick answer like that. Here also they answer like that. The king also do like that. Raja Sadhuti Sampejitwa Tata Akasi, Ewan Sandevi Devana Wasi. No? But Raja agree and he also offering dana and he also practice Upasada Sila 7 days, but rain not coming. Vào thời xưa thì thường thường các vị vua đều có những cái người giống như là cố vấn, tham vấn. Thì kể cả như bây giờ, chẳng hạn như là những cái thủ tướng bây giờ thì cũng có những cái vị cố vấn cho mình. Thì vị vua đã hỏi với lại triều đình là nếu mà dù là những cái người cố vấn đó kể cả là biết hay không biết, thì khi bị vua được hỏi bởi vua thì đều vẫn phải trả lời dù là chắc chắn hay không chắc chắn. Cho nên các vị quần thần của vua đều phải trả lời. Tuy nhiên là không chắc chắn là điều đó có xảy ra hay không, thì vị vua mới nói là nếu mà ta đã giữ giới và bố thí, thì nếu mà trời không mưa thì sẽ như thế nào? Ya, jadi saya sudah mengatakan di semua raja itu pasti memiliki penasihat ya, penasihat raja. Sekarang juga presiden pasti punya penasihat presiden gitu ya. Jadi biasanya penasihat presiden ini kalau raja tanya ya dia pasti harus jawab gitu ya. Entah jawabannya benar atau enggak itu urusan belakang gitu. Tapi karena kalau penasihat presiden tidak menjawab bisa-bisa dipecat gitu. Jadi begitu juga penasihat raja di zaman dulu ini entah jawabannya benar atau enggak mereka jawab dulu pokoknya gitu ya. Jadi setelah memberikan nasihat yang tadi bahwa seorang raja itu hendaknya memberikan dana, lalu menjalankan uposatha dan tidur di tikar rumput selama 7 hari untuk menurunkan hujan. Raja pun menyetujui hal ini, lalu melakukan hal tersebut selama 7 hari. Tapi setelah melakukan hal itu selama 7 hari, tetap hujan tidak turun. So now there are so many president advisors, they get the wrong advice maybe. So many war now, many problem, fighting again. Trade war, no, the weapon war, no, many fighting in the war now because the advisor maybe. Vào thời bây giờ thì chúng ta cũng thấy có thể là những cái vị tham vấn cho thủ tướng hoặc là những cái vị đứng đầu đất nước, có thể là những vị tham vấn sai hoặc là không đúng. Tại sao? Tại vì thời bây giờ các vị có thể thấy là rất là nhiều chiến tranh được xảy ra, chẳng hạn như là chiến tranh về vũ khí. Cho nên là có thể là vấn đề là các vị cố vấn đó có lẽ là tham vấn không đúng cho cái vị đứng trưởng của đất nước.
Ya, jadi kata Sedau di zaman sekarang juga mungkin banyak perang, banyak masalah di dunia ini mungkin karena para penasihat-penasihat presiden di berbagai negara ini kadang mungkin ngasih nasihat yang ngaco-ngaco juga gitu ya. Makanya presidennya mengambil keputusan yang salah gitu. Jadi makanya kadang sekarang ada perang dagang ataupun perang senjata dan perang-perang lainnya yang mungkin dikarenakan oleh nasihat yang salah dari penasihat raja. So hujan tidak datang. Rain not coming. So at that time, the king asking to the minister, Raja Ameche Puchi, no? Ameche means a many minister, plural, no? Like police say, no? Kataba Kechan Akase, I already done what I should do. They will not was that the rain not coming. No, Katie Kroma, what I should do now. Maharaja at that time, no, they also no advice again. They also advise another advice. Nhà vua đã thực hiện như thế, tức là nhà vua đã giữ giới và cúng dường, giữ giới bác quan trai 7 ngày và cúng dường. Tuy nhiên là Santepi Devo Nawasi, tức là mưa vẫn không đến, và vị vua đã nói lại là nói lại với quần thần thì vị tể tướng hoặc là vị cố vấn đó mới nói là Ahankata Pakichan Akasin, tức là Devonawasati, tôi đã làm những gì mà tôi có thể rồi, tuy nhiên trời vẫn không mưa, tôi cần phải làm gì đây? Ya, jadi kemudian apa ya yang dikatakan oleh raja di sini, raja Amace Puchi, artinya adalah raja bertanya kepada para menterinya banyak di sini. Saya telah melakukan apa yang tadi kalian nasihati, yaitu 7 hari melakukan yang tadi itu ya. Tapi hujan tetap tidak turun. Apa yang harus kita lakukan sekarang? Lalu kemudian para menteri pun memberikan jawaban lagi yang lain, bahwa mereka mengatakan bahwa, oh Maharaja, ada di sebuah kota bernama Indapata, di situ ada seorang raja yang terkenal, yang memiliki banyak kekayaan bernama Raja Korabia ya. Di situ mereka memiliki satu gajah yang istimewa. So they gave another advice. Maharaja, they call the king the majesty, no? Mingala Hati, the blessing elephant. Really, this blessing elephant is a white color like that. Huh? So this elephant is a Anjana Wono Nama. No? Anjana Wona, this elephant name. Huh? So where? Etapata Nagari, Etapata country. No? Dhanijayasa Korabya Rinyo. No? So this king is a Dhanijaya, no, Korabya. No, this is a bodhisattva. No, so Dhanijaya Korabya is our Gautama Buddha to be. No, bodhisattva. He stayed there, Etapata country. In this country, there is the blessing elephant called Anjana Ona. No? Vị cố vấn của vua mới trả lời là ở thành có một con voi quốc gia tên là Anjanawana, tức là, và con voi này là màu trắng, có một con voi màu trắng. Ở đâu thì nó là ở thành Indapata. Cái thành Indapata này Korean color. Golden color though, something we call Anjana. Con voi này là ở thành Indapata, tức là cái thành mà thời đó của Đức Vua của Đức Bồ Tát của chúng ta đã từng sống. Xin lỗi, tức là cái con voi này là màu vàng, chứ không phải màu trắng, con voi màu vàng. Yeah, Sri Lanka have the Tugdalis, their ceremony, they use the black color elephant. Yeah. So black color. Sorry, No, white, sorry.
Xin lỗi, No white. con voi là màu Right. màu đen chứ không Black. phải là Black không phải là color. màu trắng hoặc màu vàng, là con voi màu đen, và phải mang Mm. con voi này đến và mang con voi này lại thì trời sẽ có mưa. Ya, jadi dikatakan ya bahwa para menterinya ini mengatakan bahwa oh Maharaja di suatu kota bernama Indapatana ya. Di situ ada seorang raja bernama Dananca ataupun Korabia ya. Di sini ini adalah sebenarnya mereka dia adalah bodhisatta kita, bodhisatta Gotama di kehidupan itu ya. Anjana Wano nama Manggala Hati artinya adalah raja tersebut memiliki sebuah gajah keberuntungan yang bernama Anjana Wana. Anjana Wana ini kalau diterjemahkan itu artinya adalah yang memiliki warna hitam pekat. Then Anisama let take this elephant. Even Sunday they were positive, maybe recommend, no, another advice. Tam Ane Sama là mang con ấy đến. Evam Sante Devo Wasasati Wasatiti, tức là có thể thôi, lúc đó trời sẽ mưa. Ya, lalu setelah menjelaskan bahwa di kerajaan tersebut, di kota tersebut ada gajah keberuntungan itu, para menteri mengatakan bahwa Tang Anisama Ewang Sante Dewo Wasatiti, artinya adalah marilah kita ambil gajah tersebut. Kalau misalkan kita memiliki gajah tersebut, maka hujan akan datang. So ancient time they very believe, no, elephant, no. So okay. Vào thời cổ đại thì mọi người rất là tin tưởng vào những cái con thần vật á, như là chẳng hạn như là con voi, con linh vật, cũng như là chẳng hạn như là con voi. Ya, jadi kata saya mungkin di zaman dulu itu orang benar-benar sangat percaya ya dengan keberuntungan dari gajah. So Raja is this Kaliga Raja, no? So Raja is a Bodhisatta, Dhanijaya, Korada Renya. Bala wa Hana Sapano, no, Do Pasaho. He is a very powerful king. No, Katamasa Hati Anisama. How to we are take this elephant? No, Maharaja Tena Sati. Yuddha Kijanati, Maharaja, do not worry, no need to fight, no need to make the war to get the elephant. No, this king had a lot of sada, he will offer us like that. No? Cái con voi này á, thì thuộc về vua Danajaya, là cái vị vua này là tiền thân của Đức Phật của chúng ta, vua. Thì cái người cố vấn ấy nói là làm sao mà có thể đánh bại được để lấy con voi đó về, vì cái đất nước này rất là, vị vua và quân đội của đất nước này rất là mạnh và không dễ gì đánh bại. Thì nhà vua đang thắc mắc là như vậy. Tuy nhiên là cái người cố vấn cho nhà vua thì có nói là thưa bệ hạ, thì cũng không cần phải chiến đấu gì cả đâu, vì cái vị vua này rất là thích bố thí, ngài rất là yêu thích cái việc cho đi, cho nên là nếu mà vua thỉnh cầu với ngài ấy còn sẵn sàng để thậm chí là dâng cái con voi đó cho đức vua nữa. Ya, jadi setelah itu dikatakan bahwa so raja Balawana Sampano Dupa Saho, kata masa hating Anesamati. Artinya adalah si raja tersebut bertanya kepada para menterinya, oh raja di negara tersebut itu memiliki banyak pasukan dan senjata gitu ya. Jadi sulit untuk ditaklukkan. Bagaimana caranya kita mengambil gajah dari kerajaan tersebut? So therefore, no, they know, then Dana Ejasaya Raja, no? This Bodhisatta is a Dana Ejasaya. No? His Ejasaya very good. Only want to do Dana. This is called Dana Ejasaya. Inclination. Inclination is there to offer. Dana because he enjoying to do Dana. No? No? Some people they can't masari always they do Dana like that. No? Yachito Samano. Alinkata Sisampi Chedetwa. No, Pasada Sampanani Eki Nipi Upadetwa.
Sakara Rajanbi Nayadetwa Dedeya, no? There is a receiving. There is a receiver. Yachito is the receiver. There is a receiver. No, the whole head. No, the whole head also cut and he will offer. No, and making the what called decoration. No, so bodhisattva, some bodhisattva offer like that. No, sometimes they cut their head and they offer the whole head like that. So that now the next Buddha, Mitaya Buddha, he one time he offered his head. Mitaya Buddha. So bodhisattva they can offer like that. Alinkata Sisambi, no, decorated the head also Cheditwa, no, he can offer, no, and also Ekinibi, no, Pasada Sambunani Ekinibi, no, eye, no, very shine eye also, no, they can offer, and the whole country also they can offer, no need to say the elephant, no, surely. Hatemi, what about me? What nati? No need to say just an elephant. No, our son Yachito Dasati. No, actually, surely. Our son is there, surely. No, Satili. No, he will offer to the receiver, Yachito. The one who asked for Yachito. No. Dana Achasayo Raja đó là một cái người thích họ xu hướng là cúng dường. Dana Virato là người hoan hỷ cúng dường. Là cái vị vua đang nói về cái vị vua của là tiền thân của Đức Phật đó, là một vị rất là thích cúng dường và luôn luôn thiên hướng cúng dường. Vị ấy có thể cúng dường cả cái có thể cắt đầu, có thể chặt đầu xuống để cúng dường cho người khác, hoặc là kể cả là có cái đôi mắt sáng nhưng mà vẫn sẵn sàng cúng dường, chứ nói gì đến và có thể cúng dường luôn cả đất nước, bỏ luôn cả các vương quốc của mình, và sẽ không. Cho nên là một người cái người mà Yashito là người nhận, người sinh. Sorry, Yachito is who is ox. This Yachito is also the bodhisattva, no, Yachito. Because we are nominated case, no. Yachito, who is ox, no. So this is a bodhisattva, no, he will offer like dasati, no. Cho nên là cái người mà sinh chỉ có sinh một con voi thôi thì chắc chắn sẽ không, cái vị ấy sẽ cho mà không có một chút do dự nào cả. Điều đó là điều đương nhiên, chắc chắn là vị ấy sẽ làm như thế. Ya, jadi di sini apa jawaban dari para menterinya ya ketika mereka ingin ketika raja bertanya bagaimana caranya mengambil gajah dari kerajaan tersebut. Gitu. Jadi para menteri mengatakan bahwa Maharaja Tena Sading Yuda Kicang Nati, artinya adalah dengan kerajaan tersebut, dengan raja tersebut kita tidak perlu berperang. Dikatakan bahwa Dana Jasayo Raja Dana Birato Yachito Samano. Artinya adalah raja tersebut, raja di kerajaan tersebut, dia itu sangat suka berdana, dia sangat bergembira dalam berdana. Jadi ketika ada orang itu meminta apapun dari dia, alang kata si sampi cindi tua pas ada sampanani akinipi upate tua sakala rajampi ini ya detua dadeya hatimhi wataba mewanati. Artinya adalah bahkan kalau ada orang yang meminta, raja tersebut akan mempersembahkan kepalanya sendiri yang sudah yang ditata dengan yang di make up, yang di perindah, yang dipercantik dengan sangat baik gitu ya, ataupun dia akan mencukil matanya sendiri dan memberikan matanya tersebut kepada orang yang meminta gitu. Jadi ataupun segala kerajaannya itu akan bahkan rela dia untuk berikan gitu. Jadi kalau urusan hanya untuk gajah saja itu bukan urusan apa-apa gitu. Jadi kata Sedo juga tadi dikatakan bahwa bodhisatta itu kadang memiliki kualitas seperti ini, ketika memberikan dana itu semua bisa dia berikan, entah kepalanya sendiri ataupun kerajaannya, ataupun matanya sendiri gitu. Jadi dikatakan juga bodhisatta Meteya kita juga sudah pernah sekali ya mempersembahkan kepalanya sendiri. Then can ask Kepanata Yachito Samada, no? Who is able to ask him? No? Can ask him. At the time, Brahmana Maharaja.
Brahmins, no, Brahmin they can able to us, no, Brahmins. Lúc đó vị vua hỏi là ờ, vị vua hỏi là Kepanatam Yachitum Samathati, tức là ô vậy thì phải cử ai đi đây? Thì câu trả lời là Brahmana Maharajati, các vị Bà La Môn sẽ có thể đảm nhiệm cái trách nhiệm này. Ya, jadi setelah itu raja pun bertanya kepada para menterinya lagi gitu ya. Kepanatang Yachitung Samathati, artinya adalah siapa? Kalau begitu siapa yang bisa meminta gajah ini kepada si raja tersebut? Jawabannya adalah Brahmana Maharajati, artinya adalah para Brahmana bisa meminta hal ini, gajah ini kepada si raja tersebut. Yeah, Brahmin are expert to us. Brahmins are sometimes they also chanting. No? Sometimes they made a blessing to other, so they are very expert to asking. So, Brahmana. Các vị Bà La Môn á là chuyên gia, gọi là chuyên gia xin hoặc là hỏi. Tại vì sao là đôi khi á là các vị ấy có làm những cái trách nhiệm là giống như gọi là đọc kinh hoặc là đọc cầu nguyện đó, cho nên là những cái vị đó là chuyên gia trong cái việc xin và hỏi xin như thế này. Ya, jadi kata Sedau, biasanya kasta Brahmana ini dia itu mudah untuk meminta apa-apa kepada raja gitu ya. Mungkin karena raja menghormati kasta Brahmana ini gitu ya. Jadi para Brahmana ini juga sering mungkin chanting ataupun memberikan pemberkahan kepada raja gitu. Jadi raja itu akan mudah untuk memberikan apa yang mereka minta. So really, the Bodhisattva, no? So Bodhisattva he has a habit, no? He also practices a sila, no? Pencha sila, no? Pencha sila he practices, no? The whole country, no? Not only the king, no? He may serve baby Parisuddha Nikatwa Pencha sila ni rakesu. Raja Chutusu Nagara Dwarisu cha. Nagara Minje cha, no? The king also every day has the dana work. Dana work meaning is every day he offering the dana. Chatusu Nagara Dwarisu in for the country door. No, Nagara Dwara is a country. This country very big maybe. There are 4 doors. No, they offer the dana sala. No, like the Masari dana sala like that. No, they offer the food, etc. And also Nagara Minji, no, in the center of the country also they had one there, Dhanasala, no. And also Nivisana Dwarija, his belly also, no. So there are 6 kind of the place. Cha Dhanasala yo Karitawa, Diwa Sika every day. Cha Satta Sasa. Cha is 6, Satta is 100. Sasan is 1,000. So Star Sasan is 6 lakh, no? 6 lakh is 0.6 million, no? Money, a lot of money, no? Chakti, no? Chakti is 600,000. Dana Vizijanto, Sakala Japudipan, Onikalan Katwa Dana Adasi, no? So Bodhisattva, his parami every day like that. Ngài có giảng một chút về cái vị vua là ngài là tiền thân của Đức Phật, là vị Bồ Tát á, là vị Bồ Tát thời điểm đó lúc vẫn luôn luôn giữ 5 giới và có 6 cái dana, cái gọi là cái nơi cúng dường là Dhanasala, và mỗi ngày vị ấy cúng dường khoảng 600.000 tiền đồng vàng để cúng dường đến các 6 cái Dhanasala đó. Đó là cái thói quen của của Đức Bồ Tát của chúng ta vào thời đó.
Ya, jadi dikatakan bahwa sebenarnya raja itu bukan hanya akan memberi kepada para brahmana ya, tapi sebenarnya raja itu dikatakan bahwa setiap hari raja itu menjalankan 5 sila ya. Jadi selain raja, semua negara, semua penduduk dari negara tersebut juga menjalankan 5 sila. Dan juga dikatakan bahwa Raja Catusu Nagara Dwaresu Cak Nagara Majeca Niwasana Dware Cak Catica Dana Salayo Karetwa. Artinya adalah raja ini di 4 pintu kota dan juga di tengah kota dan juga bahkan di kediamannya sendiri gitu ya. Dia itu membangun 6 dana sala ataupun tempat pembagian dana gitu ya. Setiap hari Dewa Sikang Casata Sahasang Dana Wisajento. Artinya adalah setiap hari memberikan dana yang sejumlah 600.000. Nah ini 600.000 zaman dulu itu besar gitu ya, totalnya 600.000 setiap hari. Sakala Jambu Dipak Undang Galang Katwa Danang Adasi. Artinya adalah dia memberikan dana ini kepada semua orang yang ada di kota tersebut. Gitu. So the sometime king also, looking at his Dhanasala, offering. So therefore, this Brahmin also waiting the Dhanasala to see the king. Very, very clever. They are waiting there in the Dhanasala. So they know king will come in Dhanasala. Các vị Bà La Môn này á, biết á, là vị vua luôn đến cái nhà bố thí Dhanasala đó để cúng dường, cho nên á, là các vị Bà La Môn này cũng rất là thông minh, là sẽ đến cái Dhanasala đó để chờ vị vua để hỏi về con voi. Ya, jadi setiap hari juga raja itu akan mengecek ke tempat dana salah, tempat pembagian dana tersebut ya tiap hari. Gitu. Jadi pada saat itu para brahmana yang dari kota yang kekeringan itu mereka mengetahui bahwa raja itu setiap hari akan pergi ke dana salah tersebut. Jadi mereka itu menunggu raja tersebut di dana salah tersebut. So from the Kaliga country, the 8 Brahmin they go to ask the elephant. 8 Brahmin. So they are waiting there, Dhanasala. So first they go to the Patowa Gandwa, Pachina Dwari. Pachina meaning is the eastern the door, eastern gate there, Dhanasala. First they are stood, they're waiting. Từ cái thành phố cái đất nước Kalinga thì có 8 cái vị Bà La Môn đã đi đến chờ ở cái Dhanasala nơi bố thí. Patowa Gatwa là đi đến, và Pachina Dware Athamsu tức là cái thành nhà bố thí ở phía đông. Pachina là phía đông của cái thành phố. Ya, jadi dikatakan raja ini mengirim 8 orang brahmana ya untuk pergi menemui raja tersebut untuk meminta gajah ya. Jadi di situ 8 orang brahmana ini di pagi-pagi hari ini setelah pergi ke kota tersebut, mereka itu menunggu di Dhanasala yang ada di bagian timur kota. But in the eastern gate, the king not stay long time. He offered the Satta Atta Janana, 7, 8 people only. By his hand he offer, that he go to the Dakina Dwara, southern gate he go. So king also busy, Tuy nhiên á, là cái vị vua á, là đến cái thành phía đông đó thì không có lâu. Vị ấy chỉ bố thí khoảng Thachanan, tức là khoảng là 7-8 người mà thôi. Và sau đó vị vua lại chỉ cúng dường cho 7-8 người đó và đi tiếp đến một cái thành phía nam, Dakina, tức là cái thành phía nam, và vị vua ấy đã đi đến đó. Ya, jadi tapi dikatakan ketika para brahmana ini menunggu raja di Dhanasala yang ada di timur kota, ternyata raja itu tidak tinggal lama di Dhanasala yang di timur kota itu. Jadi dikatakan bodhisatta ataupun raja tersebut ketika mendatangi Dhanasala yang ada di timur kota tersebut dengan tangannya sendiri membagikan dana kepada 7 ataupun 8 orang ya. Setelah itu dia menyuruh anak buahnya untuk melanjutkan. Jadi raja tidak tinggal lama di Dhanasala yang ada di timur kota tersebut. Setelah itu raja langsung bergegas ke Dhanasala yang ada di selatan kota.
So king go to the southern gate. So Brahmin, 8 Brahmin also quickly they are go to the southern gate, and also they are waiting the king. No, so king also coming at that time. No, Rajana Agichata, Olokayamana, Dwara Do Nati Duri, Unata Thani, Tita, Sampatan Rajana Hati, Ukipitwa, Jayatu, Bomaraja, like that they start there. They are they're raising their hand. After that, they are recite. Jayatu Bomaraja, Maharaja, may you are success always like that. They are very clever. Tám cái vị Bà La Môn này á, vị vua á, đi đến cái cửa cổng thành phía nam, cho nên là 8 vị Bà La Môn này nhanh chóng đuổi theo và đi đến cái nhà bố thí ở thành phía nam, ở cổng thành phía nam. Các vị ấy giống như chắp tay lên và đảnh lễ vị vua, và nói là Jayatu Bawam Maharajati, tức là giống như là Maharajati Jaya Pesum, tức là giống như là đảnh lễ vị vua, giống như là nguyện cho vua có nhiều cái sự thuận lợi, giống như vậy. Ya, jadi dikatakan setelah mengetahui bahwa raja itu sudah pergi ke gerbang yang selatan ya. Jadi pada saat itu para brahmana juga mengikuti raja itu ke gerbang selatan. Jadi kemudian para brahmana itu menunggu di gerbang selatan itu di suatu tempat yang tidak terlalu jauh, di suatu tempat yang agak tinggi yang bisa terlihat oleh raja ketika raja datang. Jadi kemudian ketika raja datang dan ketika raja melihat mereka ada di tempat tersebut, para brahmana ini pun menangkupkan kedua tangannya lalu berkata dengan cukup keras ya, Jayatu Bawang Maharajati, artinya adalah semoga raja sukses selalu. So ancient time to see the king, no need to do appointment anything. Now we need the appointment, right, to see the president. Right? Without appointment, not possible, right? But ancient time no need the appointment. Only just say Jayatu Bawang Maharaja. After that, the king know, oh, who is a blessing to me, like that. After that, Raja Vajiran Kusena, Vajira means the diamond. So to control the elephant, no, they had to use one there, driver weapon. No, this is made by the diamond. No, at that time, no, they control the elephant and reach to this place. Sandika, Tesan means the Brahmin. No, Tesan Sandika, no, Kandwa, Ball Brahmana, what you need, etc. The king know they were need something. Vào thời hồi xưa thì không có cần đến gặp vị vua, thì chúng ta không có cần phải gọi là hẹn, chỉ cần tìm thấy vị vua và đến gặp và nói là Jayatu Bawam Mahara thôi, tức là giống như là muôn năm vua. Còn thời bây giờ, ví dụ như mình cần phải đến gặp thủ tướng hoặc là những cái vị lớn ở trong chính phủ thì cần phải có cái lịch hẹn. Tuy nhiên là thời đó thì không phải như vậy. Và cái vị vua này 8 cái vị Bà La Môn này đến và đảnh lễ vị vua và xin vị vua là xin vị vua về con voi. Và vị vua rất là hiểu và biết là nói là khi mà sau khi đảnh lễ thì vua đã trả lời là các vị cần cái gì. I know who that is a Thunderbolt, Vajira and Kusa. I know who to control the elephant. Ya, jadi Goat, yeah, G-O-A-D, goat, sharp goat, sharp and Kusa atau sharp goat. ya, jadi dikatakan Kak Seda mungkin di zaman dulu itu untuk bertemu raja itu tidak perlu janjian dulu ya, cukup berdiri di tempat yang bisa dilihat lalu bilang aja semoga raja bahagia, semoga raja sukses selalu. Bisa ketemu raja. Kalau zaman sekarang sulit ketemu raja ya, harus janjian dulu dan sebagainya. Nah, tapi di sini setelah raja melihat
para Brahmana tersebut, Raja Wajirang Kusena Waranang Niwatetwa, Tesang Satikang Gantwa. Artinya adalah raja pun menggunakan apa ya, seperti cambuk gajah gitu ya, cambuk yang untuk mengendalikan gajah ya, yang ini terbuat dari permata ya. Jadi dia dia apa mengendalikan gajahnya, intinya mengendalikan gajahnya, lalu berhenti dan berputar, lalu apa pergi ke tempat para Brahmana tersebut, lalu berkata kepada para Brahmana, Bo Brahmana King Ichatati, artinya adalah, oh para Brahmana, apa yang kalian inginkan? Jayatu Bhava Maharaja, this is always the present to the Maharaja by Brahmin. So, Jayatu Bhava Chilipu, at the careful, maybe some people are asking to Chilipu. Jayatu Bhava Chilipu, can say lah, Jayatu Bhava Chilipu, yeah. Ờ, thì vì biết khi mà đến gặp Đức Phật thì các ngài Bà La Môn này á, là đều luôn luôn là gọi là tuyên bố gọi là tung hô nhà vua, xong sau đó là tung hô nhà vua là nói về về cái đức hạnh của ngài, cho nên là chúng tôi đến đây. Thì các vị Bà La Môn đã đến Đức Phật, đến với ngài Bồ Tát và nói như vậy. Ya, jadi saya udah bilang para Brahmana itu kan berkata kepada raja ya, memberkahi raja. Semoga raja sukses selalu gitu. Jadi kata saya kalau ada orang yang bilang hal ini kepada Anda, hati-hati. Biasanya dia ada maunya gitu. Jadi kalau misalkan orang bilang misalkan ke Ciliput, semoga Ciliput sukses selalu. Nah, hati-hati, biasa ada maunya. So at that time, Brahmana, they had the opportunity to say, because king already gave their chance, right? What you need. At that time, they first said, the Bodhisattva Saguna wanted first they are express the Bodhisattva quality like that. So this king are Bodhisattva, right? So they use a Gatha stanza they use, no? So they use some stanza, no, to place a Bodhisattva quality like that, no, the king quality like that. Other the other elephant, no, I will escape the some stanza like, no, they also elephant and king also give the elephant. Thì vì là cái vị vua là tiền thân Đức Phật và là vị Bồ Tát của chúng ta, thì thường vào đời đó thì các vị ấy thường hô tụng bằng giống dạng như cái lời bằng cái khổ thơ vậy, giống như là lời tụng theo có vần, và tụng lên cái đức tin và cái giới hạnh to lớn của ngài vị vua, và sau khi tụng như thế xin luôn con voi, và báo rằng là vì con voi này mà chúng tôi đã tiêu hết tài sản ở quê nhà. Và cái vị Bồ Tát á, khi mà nghe như vậy thì cũng là sẵn sàng cho con voi đến các vị Bà La Môn này. Ya, jadi setelah ditanya oleh raja apa yang kalian mau, para Brahmana itu pun mengungkapkan keinginan mereka, tapi dengan sebelumnya mengucapkan syair-syair pujian kepada raja ini ya, kepada Bodhisatta ini. Jadi saya tidak akan membahas semua syair pujiannya ini, tapi intinya dengan syair pujian ini mereka itu memuji raja terlebih dahulu, lalu setelah itu meminta gajah keberuntungan ini kepada raja. So this picture is a white elephant. Never mind, white or black, never mind. So they call the elephant. Trong hình này á là con voi trắng, Sandra. tuy nhiên thật ra là đúng là con voi đen, mà không sao. Đây là cái hình mà minh họa. Ya, jadi ini foto-foto yang mengilustrasikan ya para rakyat itu meminta ataupun Bodhisatta ini dengan gajah keberuntungan, tapi di sini gajahnya warna putih ya, tapi tidak masalah ya. So they are happily they mounted the elephant and they go back to their country. After they get to the king, Bahrain not coming.
Sau khi mà những cái sự khó khăn rất là bao nhiêu cái sự gian nan đó là đến gặp Đức Vua vị Bồ Tát. Xong sau đó xin được con voi và cởi con voi đi về và trao lại cho Đức Vua của đất nước của mình. Tuy nhiên là mưa cũng không đến. Ya, jadi intinya secara singkat cerita setelah para Brahmana ini mengungkapkan syair-syair pujian mereka dan meminta gajah kepada raja tersebut, Bodhisatta kita pun memberikan gajah tersebut kepada para Brahmana. Lalu mereka membawa pulang gajah ini pada negara mereka, kepada kota mereka, tapi tetap saja hujan tidak turun juga. Hatemi agatepi. This is a located case by when meaning. Nah, hatemi agatepi devona wasate ewa stay renokam. Tidak dadan. So at the time Raja Kenu Kokarana di Uttare Pochanto. So King asking again. Okay. Hatimi Agatepi Devona Wasate qua là mưa vẫn không đến. Xong sau đó là nhà vua Raja là Kinupon Karanati là họ lại hỏi tiếp nữa, vị vua lại thắc mắc lại hỏi tiếp nữa là tại sao? Ya, lalu kemudian setelah si para Brahmana membawa kembali gajah keberuntungan tersebut ke kota mereka, di sini dikatakan bahwa Hatimi Agatepi Dewo Nawasatewa, artinya adalah tetap hujan tidak datang, tetap hujan tidak turun walaupun gajah itu sudah ada di kota mereka. Lalu kemudian raja pun bingung, raja pun bertanya kembali kepada para penasihatnya ya, King Nuko karena nanti, artinya adalah lalu sekarang bagaimana, apa yang harus kita lakukan? At the time they gave that another advice. This advice is correct. Yeah. Dhananjaya Kobraja Raja Kuru Dhamma Rakati Tenasarate Anugoda Masan Anudasaha Deosati. Sometimes every 2 weeks, sometimes every 10 days. No, the rains coming. No. Renyo Guna Nu Anubhawo Chasa Imasa Pana Trichana Katasa Guna Ontapi Kitaka Boyo Tisoto Atenai. So after hearing that this advice, no, the advice or in the Dhananjaya, no, Kodira Raja, they protect the Kuru Dhamma. This Kuru Dhamma is a Panchasila, no? Panchasila. Kuru Dhamma means a Panchasila, no? So therefore, no, the whole country, no, every 2 weeks or every 10 days, the rain, no, always rains like that. Thì sau khi mà nhà vua nhận được con voi tuy nhiên vẫn không có mưa thì nhà vua lại thắc mắc lý do là như thế nào. Thì những cái người cố vấn của nhà vua lại nói lại tiếp tục cố vấn tiếp. Và lần này cái lời cố vấn là cái lời đúng đắn, thì là vua Dhanaraja là vua của Kuru á, thì tuân thủ là Kurudhamma, tức là pháp Kuru. Pháp Kuru ngài có giải thích thêm ở đây là 5 giới, là giữ ngũ giới. Do đó là trong vương quốc của ngài trời cứ mưa khoảng chừng 10 ngày cho đến 2 tuần là sẽ có mưa. Đó là do cái sức mạnh của cái giới hạnh của nhà vua. Cho nên là đây là một cái điều sức mạnh của cái giới hạnh của nhà vua. Ya, jadi ketika ditanya lagi oleh raja seperti itu, kemudian para penasihatnya memberikan jawaban lagi ya. Nah, kata Sadao, ini jawaban yang benar, baru yang benar gitu ya. Dikatakan bahwa Dhananjaya Korabia Raja Guru Damang Rakhati, artinya adalah raja tersebut, raja di kota yang tadi itu, Bodhisatta tersebut menjaga yang namanya Kurudhamma. Kurudhamma ini adalah sebenarnya Pancasila ya gitu. Jadi Tenasa Rate Anwada Masak Anudasahang Dewa Wasati. Artinya adalah maka dari itu dikarenakan mereka menjaga 5 sila, maka di kota tersebut setiap 2 minggu ataupun setiap 10 hari hujan pasti turun. So at the time they want to return the king, no? They return the elephants, one of the king. They return the elephant and Vinyo Dadwa Yan So Kuru Dhamma Rakati Tan Suwana Pate Likhetwa Anita. No? So you all return elephant to the Bodhisatta and
please copy the Guru Dhamma, writing in the gold plate. No? Suvanapati is a gold plate. No? So in the ancient time, no computer. No? They have to write in the plate. So this Jataka is in this wall maybe. In this wall. In this kappa maybe. No? No, at the time maybe they have the writing the kacha maybe. No, they can write on the gold plate. No, they not say the paper. No. Thì người cố vấn lại nói tiếp với vị vua là thế thì ngài có thể nên trả cái con voi này lại cho vị Đức Bồ Tát và học theo cái hạnh của Đức Bồ Tát là giữ Kurudama, tức là lấy về cái và học theo cái Kurudama đang được viết lên trên một cái bảng vàng, và hành động và học theo cái pháp đó. Ya, jadi setelah raja mempelajari bahwa oh ternyata hujan itu turun karena mereka itu menjalankan 5 sila, bukan karena gajah keberuntungan ini gitu. Jadi setelah itu raja pun menyuruh kembali para anak buahnya itu untuk mengembalikan gajah tersebut dan untuk mempelajari Kurudama yang dijalankan oleh raja tersebut gitu ya. Jadi raja itu menyuruh bahwa kembalikanlah gajah tersebut dan pelajarilah dan catatlah Kurudama yang mereka jalankan itu, catatlah di atas sebuah lempengan emas gitu. Jadi saya bilang kemungkinan Jataka ini terjadinya di kapak kita ini ya, di bumi kita yang ini, karena di sini mereka sudah ada kebiasaan menulis gitu ya, tapi walaupun bukan di kertas ya, tapi di atas lempengan emas. So they go and asking the Guru Dhamma, data no Guru Dhamma di data. No? Because they asking the king, so they use the respect meaning the plural form. No, data no get to us. No, Guru Dhamma. At the time, the king answered, Tata, my son, like that. Tata is a very good conversation. Dear. Sitjahan, I will say too. Etan Guru Dhamma Rakhami, I will protect the Guru Dhamma. Idani Bana Tata Koko Ati, Bana I had doubt. No, Koko Chan, no, Winia Koko Chan, no. Now Miss Guru Dhamma, Chaitan Ala Deity, I know that satisfy my Guru Dhamma. Tasamatu Maganda to Nasaka, I cannot get to you, Guru Dhamma. So at the end they ask again, what happened in your doubt like that? Các vị ấy đã đi đến gặp đức vua bên ở Kuru và hỏi là Kurudama và xin thỉnh cái Kurudama đó về, và có nói Detha tức là Detha no Kurudamati, là mong muốn được thỉnh, và đây là dùng cách kính ngữ. Rồi thách tha là dear là giống như là thưa ngài, tuy nhiên dù con có cái thỉnh được cái Kurudama tức là pháp Kuru này rồi, nhưng mà con có Kukucham tức là có sự hoài nghi về cái thực hành của cái việc này. Ya, jadi setelah menyuruh anak buahnya itu untuk mengembalikan gajah dan meminta Kurudama ini, anak buahnya pun mendatangi kembali raja tersebut dan berkata, Detha no Kurudamanti, artinya adalah tolonglah raja berikan Kurudama itu. Di sini dalam tata bahasa Pali, Detha ini artinya adalah sebenarnya kalian, tolonglah kalian berikan gitu. Tapi kenapa dia pakai kalian padahal rajanya cuma satu? Jadi sebenarnya ini adalah sebagai rasa hormat ya. Walaupun rajanya cuma satu, tapi dia menggunakan yang jamak gitu. Jadi Detha no Kurudamanti. Lalu raja menjawab, Tata sacahang etang Kurudamang rakami, dan seterusnya. Ini adalah, oh anakku, memang benar pada waktu itu saya menjaga Kurudama ini, tapi di saat sekarang saya memiliki keraguan terhadap Kurudama yang saya jalankan ini. Jadi maka dari itu sekarang saya tidak puas dengan Kurudama yang saya jalankan ini, maka sekarang saya tidak bisa memberikan Kurudama ini kepada kalian. Sally, do you testify your sila? Sally, I want to ask Sally, not the Samnida.
Maybe one Sally to, oh, Monday, this year only I satisfy my sila. Before, many years, I always eat the afternoon. One Sally. Honestly, she say, one Sally. Có hỏi là các cô tu nữ Sa Lê á, là có thỏa mãn với lại cái giới hạnh của mình hay không. Thì có một cô Sa Lê cho đến năm nay cô mới tách bạch với ngài là cho đến năm nay tôi mới thỏa mãn với cái giới hạnh của tôi. Còn các năm trước thì tôi không có. Tôi muốn hỏi thật, các vị hãy trả lời cho tôi thật lòng. Yeah, last week or the one Samnila say, 2 times he eat the afternoon. The Masari Samnila. Okay. Kể cả là tuần trước thì cũng có một vị sa di báo có sám hối với tôi là vị ấy có 2 lần đã ăn buổi chiều. Vị sa di ở Tamasari. Yeah, not here now. No, this Samnila not here now. Bây giờ vị sa di này không có ở đây. Luckily. Ya, jadi tadi saya bertanya kepada para sele ya, kalau sele puas nggak dengan silanya sendiri gitu ya, apakah silanya sudah cukup murni atau belum gitu. Karena kata saya sempat ada satu sele yang sudah bertahun-tahun jadi sele, tapi belum lama ini ngaku kepada saya baru tahun ini saya puas dengan sila saya, karena tahun-tahun sebelumnya saya tiap malam itu makan malam saya gitu. Jadi dia mengaku jujur ya gitu. Tapi dia ya bagus juga mengaku gitu ya. Jadi kata saya di sini di Taman Sari juga sempat ada samanera ya yang mengaku saya 2 kali malam-malam itu makan pop mie gitu ya. Nah, tapi kata saya sekarang samanera tidak di sini. So he look at the punishment. Okay, you clean the toilet or the common toilet. Cho nên là vị sa di là sẽ đã bị khiển trách và có phạt là đi dọn vệ sinh của tất cả các toilet chung của thiền viện. Ya, jadi setelah itu pun samaneranya ya mengaku dan minta hukuman gitu ya. Lalu saya memberikan hukuman untuk membersihkan semua toilet di Taman Sari. Kasamapana tansina rajanana aladeti. Why the king, majesty, you are not satisfied your sila? At that king say, explain Tadakira Rajuna Tati Sandwichary Katikama Sepoto Chanonama Hoti in our country. Every 3 years, there's the one festival. In this festival, in front of the Chitta, this Chitta Raja, this one the Dewa like that, this statue maybe. In front of this Dewa statue here, the king shot maybe 4 arrows like that. This is their festival like that. So when the king shot that 4 arrows, 3 arrows fall there in the ground, 1 arrow reach to the lake under the water. And then the king doubt, maybe this arrow may be touching to the fish may be dying like that. This is his doubt like that. Khi mà đến được hỏi về cái Kurudama, tức là cái sự tuân thủ giữ gìn nam giới của vị vua, thì vị vua có cái hoài nghi về giới của mình, cho nên là vị ấy nói là tôi sẽ không thể ban cho cái Kurudama cho quý vị. Thì được hỏi ra tại sao thì vào cứ 3 năm vào cái ngày tháng thì có một cái lễ rất là lộng lẫy. Vị vua ấy đã trước mặt cái vị thần Chittaraja là một cái vị thần, thì vị vua có bắn 4 cái cung tên, thì 3 cung tên rớt xuống, còn 1 cái cung tên thì rớt vào một cái hồ. Thì vị ấy nghĩ là có sự hoài nghi là nếu mà cái cung tên đó rớt vào cái hồ đó có thể trúng vào trúng vào một con cá nào đó, cho nên vị ấy nghi ngờ về cái giới hạnh của mình. Ya, jadi kemudian para utusan raja tersebut bertanya kepada raja tersebut, apa yang membuat raja tidak puas dengan Kurudamanya, dengan silanya. Lalu raja pun menjelaskan bahwa jadi setiap 3 tahun sekali itu ada sebuah festival di bulan Katika ya, di bulan Katika. Di situ di festival tersebut raja itu biasanya menembakkan 4 anak panah ke 4 penjuru ya di depan suatu rupang dari suatu yakha yang bernama Cita Raja ya. Jadi di situ raja menembakkan 4
empat anak panah ke empat penjuru. Lalu dari empat anak panah tersebut, raja bisa menemukan tiga anak panah tersebut itu jatuhnya di tanah. Sementara satu anak panah yang lain itu jatuhnya di air gitu ya, di suatu danau ataupun air gitu. Nah, raja ragu bahwa apakah jangan-jangan anak panah ini yang jatuh di air ini membunuh seekor ikan gitu, karena tidak bisa ditemukan gitu ya. Jadi itulah yang membuat raja ragu terhadap silanya. So this festival like one kind of the Deva Puja like that, no? No. So therefore the traditional puja also had to follow like that, you know. The Asian Bodhisattva also made the like tradition like that, no? So so therefore in the Visali problem also they not follow the tradition the puja. Therefore many the Yakha they angry like that, no? So they destroy the whole Visali country like that, no? Careful, careful. Thì các vị các lễ này là giống như dạng như lễ tế thần vậy đó. Thì vào thời của Đức Phật đó, thì cũng là tiền thân Đức Phật là vị Bồ Tát đó, thì cũng là có trân trọng và làm những cái việc lễ như thế này. Tại vì đây là nó là một cái tập tục. Ví dụ như thời có một câu chuyện là thời ở thành Visali ấy, là những cái vị vua và những người dân ở đó không có tuân thủ theo cái tập tục về cúng lễ hoặc là cúng thần linh đó theo cái tập tục cái thời xưa, cho nên là một số con giác kha cảm thấy là rất là bất mãn và là đến phá thành. Cho nên là mình nên cẩn thận, là cũng nên theo hoặc là có một cái sự theo cái tập tục thời xưa, tập tục mà cái đất nước của mình hoặc là cái nơi mà mình sinh sống. Ya, jadi saya sudah mengatakan festival tersebut itu kemungkinan adalah festival yang diadakan untuk seperti puja untuk dewa lokal di sana gitu ya. Mungkin yang namanya Yakha Cita Raja ini gitu. Jadi kata saya bahkan Bodhisatta pun tetap melakukan yang namanya puja kepada dewa lokal gitu ya. Jadi maksudnya sebaiknya kita juga mengikuti kebiasaan dari Bodhisatta tersebut gitu. Karena kata saya di kasus yang terjadi di Wesali juga seperti itu ya. Jadi pada saat itu para rakyat di Wesali itu tidak mereka itu menghentikan yang namanya puja dewa lokal seperti itu, persembahan kepada dewa yang ada di situ. Jadi pada saat itu banyak dewa yang marah, yakha yang marah, jadi mengganggu gitu ya. Jadi kata saya hendaknya kalau misalkan memang ada festival puja dewa lokal yang memang bisa dijalankan, yang masih bisa diikuti ya boleh kita tetap ikuti gitu. So every place has a puja place like that, no? So like Tamasari, we go to the Stu Garden where there's in the gate or the Stu Garden, there one big store, there's a puja place like that, no? So every Sale puja, right? Every kapiya. So puja and refuge are different, no? So Trapejan is our refuge, Sarana, no? Buddha Dhamma Sangha is we are our refuge. So puja is like that, like friend. We are each other giving the make the friend like that. No, we are respect each other. This is called puja. So puja and the sarana are different. Must understand. No? Quý vị nên có giải thích một chút về cái sự mà puja, tức là làm lễ cúng lễ tế, với lại sarana tức là nương tựa. Chẳng hạn như sarana là chúng ta nương tựa Đức Pháp, Đức Phật, Đức Pháp, Đức Tăng. Còn puja là lễ tế là giống như là mình giống như là cho người bạn của mình, cho đi của người bạn, hoặc là tế hoặc là cho đi với những cái vị thần. Chứ hai việc này là hai việc khác nhau. Ya, jadi saya sudah mengatakan ya bahwa di setiap tempat itu biasanya ada tempat-tempat untuk pemujaan dewa gitu ya, dewa yang ada di sekitar situ. Contohnya di Taman Sari juga di Stone Garden itu biasa para umat itu ketika ingin ke Stone Garden mereka itu melakukan puja dulu kepada di suatu batu ya. Di situ ada yang dikatakan sebagai pintu masuk dari Stone Garden gitu ya. Jadi pada saat itu saya sudah menjelaskan bahwa apa perbedaan dari puja dan sarana ataupun perlindungan. Jadi kalau kita mengambil tiga perlindungan kita ya hanya Buddha Dhamma Sangha ya, itu sebagai perlindungan kita. Tapi kalau kita melakukan puja itu hanyalah seperti kita seperti kepada teman kita sendiri gitu. Jadi kita menghormati saja teman kita. Jadi kepada para dewa pun kita menghormati layaknya teman dengan teman gitu. Jadi tidak saling bermusuhan gitu ya. Jadi puja dan mengambil perlindungan ini berbeda, harus dimengerti seperti itu. So in the Dhammapada, the commentary, now there is one story, no?
So one yakini, no. After attaining the Sotapanna, no, he climbed, she climbed. Why? Before she always care the people he eat. Now she already Sotapanna, so she has no food. At the time Buddha allowed, no, to the half friend. Okay, you call your house the yakini. Every day you offer food to the yakini because this yakini and this lady they are enemy before. No? So this is number 5 stanza. Nahi velena velani samantita kuda jana avelena ja samanti isadamo sanadano. So by fighting, peace never coming. No? So each other they quarrel, peace never coming. No? Only the Metta Bhavana only. No? Sick. No? They are fighting sick. They are dosa also sick. They are revenge also sick. No? So in this stanza story, no, the two women they have many like each other they fighting like that. No? Each other care like that. No? But the yakini became Sotapanna, they stop their fighting. At the time, the yakini had no the food to eat. At the time, Buddha allowed, no, you call your yakini to your house. At the time, this lady also blamed to the yakini to the house. And every day, gave the food. But yakini not happy the house. At the time, they arrayed the tree in the village. No, in the village at the one big tree maybe. So every day they puja like that, get the food. Trong kinh Dhammapada là kinh Dhammapada. Pháp Cú là có một câu chuyện đó là có một con dạ xoa, tức là một cô dạ xoa nữ, một nữ dạ xoa, thì cái thời điểm đó nữ dạ xoa đã đạt được Sotapanna là thánh nhập lưu rồi, thì thường dạ xoa sẽ ăn thịt người để sống. Tuy nhiên khi mà đã đạt được thánh nhập lưu như thế thì sẽ giữ giới, cho nên là sẽ không giết hại để sống nữa. Cho nên là con nữ dạ xoa này bị đói rất là nhiều. Thì lúc đó đến tách bạch với Đức Phật, thì Đức Phật chỉ là cái người bạn của con dạ xoa này là một cái cô nữ. Hai người họ rất là trong nhiều kiếp đã đánh nhau và cãi nhau rất là nhiều. Tuy nhiên đó là cái câu mà Ngài tụng đó là cái việc mà đánh giết nhau sẽ không mang lại lợi ích và sẽ luôn luôn mang lại cái hạt giống như vậy trong nhiều kiếp. Và Ngài nói là có thể kêu cái cô gái đó, người bạn đó để cúng dường thực phẩm đến cái người nữ dạ xoa, cái nữ dạ xoa này. Thì cái nữ dạ xoa, cái cô gái này cũng mời cái người nữ dạ xoa đó đến nhà để mỗi ngày cúng dường, vì dạ xoa sẽ không thể nào giết người để ăn được nữa. Tuy nhiên là nữ dạ xoa này không có hài lòng và không có vui khi ở trong nhà. Thế là mọi người trong làng và cái cô gái mới đưa cái nữ dạ xoa này đến một cái cây, chắc là một cái cây rất là lớn ở trong làng. Ya, jadi berkaitan dengan puja ini ya, juga saya sudah menjelaskan ada satu cerita di dalam Dhammapada Atthakatha ya, yaitu penjelas dari syair nomor 5 dari Dhammapada. Syairnya itu berbunyi, kebencian tidak akan berakhir jika dibalas dengan kebencian hanya akan berakhir jika dibalas dengan cinta kasih. Ini adalah satu hukum abadi. Nah, jadi di latar belakang dari syair tersebut adalah seorang yakini ya, seorang yaka perempuan dengan seorang upasika, dengan seorang perempuan manusia ya. Jadi mereka itu di kehidupan lampau mereka itu selalu menjadi musuh gitu ya. Mereka saling bunuh satu sama lain hingga di suatu kehidupan di zaman Buddha ini ada satu menjadi upasika, satu menjadi yakini ya. Jadi yakini ini selalu mencari ataupun memangsa
ingin menyakiti si upasika ini ataupun keluarganya gitu ya. Tapi setelah mendengarkan dhamma dari Buddha, si Yakini ini menjadi seorang Sotapanna. Karena dia sudah menjadi Sotapanna, maka dia tidak mungkin lagi untuk membunuh gitu ya. Jadi pada saat itu dia bingung, ini saya harus makan apa? Karena sebelumnya dia itu selalu makan manusia ataupun makan orang lain ataupun makhluk lain gitu. Jadi dia bingung bagaimana dia akan makan gitu. Jadi pada saat itu Buddha pun menganjurkan kepada si upasika ini, oh sekarang Yakini ini sudah menjadi Sotapanna. Sekarang kamu undanglah si Yakini ini ke rumah kamu dan kamu berikanlah puja kepada Yakini ini setiap hari gitu. Jadi berikan makanan kepada Yakini ini setiap hari gitu. Jadi upasika ini pun mengikuti saran dari Buddha dan mengundang dan memberikan puja kepada si Yakini ini setiap hari di rumahnya gitu ya. Tapi setelah berapa lama si Yakini ini ternyata tidak nyaman tinggal di rumah ini dan akhirnya si upasika ini juga menyiapkan satu pohon yang ada di desa, pohon besar mungkin ya. Jadi si Yakini ini tinggal di sana dan penduduk desa pun melakukan puja kepada Yakini ini. So this Bodhisattva means that Kukucha is a Kichinu Komaya Keto Saro Mecha Sarije Petito Ti Kukucha Hosi. Therefore he not satisfied. May my arrow may be touching to the fish body. Yes, doubt. No. So this is a very many possibility is a 0.0000000%. Maybe, but he also doubt like that. So therefore, I cannot get to you. At the time, they Brahmin are very, very supplied. Oh, such kind of doubt also arise like that. No? So they are very happy seeing the Guru Dhamma or the king. So they are request, oh, you are Sila, no? Very good like that. Please give me like that. At the time, they can't get the 5%, no? They write in the booklet, no? 5%, no? Okay. Quay về cái câu chuyện của Đức Bồ Tát, là vì Đức Bồ Tát có bắn một cái cung tên rơi xuống hồ, và cái hồ đó có thể cái cung tên nó có thể nguy cơ để trúng một con cá, dù là cái phần trăm đó là giống như 0.0001% hay gì đó, là phần trăm rất là thấp, có thể cung tên bắn trúng con cá. Tuy nhiên là vị ấy vẫn có cái sự hoài nghi về cái giới hạnh thanh tịnh của mình, hoài nghi về cái sự thanh tịnh của giới hạnh của mình. Cho nên là vị vua nói là tôi không thể cho giới với vị vì giới của tôi chưa chắc đã là giới thanh tịnh. Tuy nhiên là các vị Bà La Môn ấy rất là hoan hỷ. Thật ra cũng có một cái vị vua mà giữ giới là Kurudama, là Pháp Guru là 5 giới như thế này. Cho nên các vị Bà La Môn ấy rất là hoan hỷ và vẫn xin giới với vị vua, và vị vua đã chỉ và giải thích cho 5 giới là gì cho các vị Bà La Môn này, và vị Bà La Môn này đã viết xuống. Ya, jadi itulah yang menjadi keraguan dari raja ya terhadap silanya. Jadi raja itu meragukan bagaimana kalau anak panah keempat itu yang jatuh di air itu, dia itu jatuh dan menusuk seekor ikan gitu. Jadi pada saat itu apakah mungkin sila saya rusak gitu. Jadi itulah keraguan dari si raja tersebut. Padahal itu kan kemungkinannya sangat kecil gitu ya. Tapi itu yang tetap menjadi keraguan dari raja. Jadi setelah mendengar hal tersebut, para utusan raja yang tadi itu pun mengatakan bahwa mereka sangat senang. Oh, raja, sebenarnya kalau seperti itu bukan pembunuhan sebenarnya, bukan pelanggaran sila gitu. Tapi tetap raja merasa ragu terhadap silanya sendiri gitu. Tapi kemudian setelah itu pun raja tetap menuliskan 5 sila ini di atas lempengan emas tersebut dan memberikan kepada utusan raja tersebut. Panona handabo adena na adataban kamesu mecha na charitaban musa na Vanitaba Minjana Pataban Ti Dikepetoa Chapana Ewansan Devi Newaman Aradeti Matu Me Sandike Ganatha. He also gave the 5 precepts. After that he say, I'm not satisfied my precept. Please give my mother. My mother is better than me. Matu Me Sandike Ganatha. Dù là vị vua không có hài lòng, hoàn toàn hài lòng với giới hạnh của mình, nhưng mà vị vua ấy vẫn chỉ cho các vị Bà La Môn 5 giới
Và tuy nhiên vị ấy có nói vị vua có nói thêm mẹ của tôi là giới hạnh hơn Matut Mesantike, là mẹ của tôi giới hạnh còn cao hơn và thanh tịnh hơn, cho nên hãy đến hỏi mẹ của tôi. Ya, jadi yang ditulis oleh raja adalah Parnona Hantabo ya. Intinya tidak membunuh, tidak mencuri, tidak berbuat hubungan seksual yang salah, tidak berbohong dan tidak minum minuman keras ya. Jadi raja pun menulis 5 hal tersebut di atas lempengan emas tersebut. Tapi kemudian raja pun berkata kepada mereka bahwa saya sebenarnya masih tidak puas dengan sila saya. Silakan Anda pergi ke ibu saya. Ibu saya ini jauh lebih hebat daripada saya dalam menjaga 5 sila ini. Duta is a messenger, Brahmin and minister, no, Duta, messenger. No, they asking the 5%. So they also pay homage the man and they approve to the mother or the king. No, at that time mother also had a doubt. No, so the king mother also had a doubt. And then they also asking that why is it you are doubt? And then he explained one day the king get the present from other country. No, to the gift. One is a 100,000 wok. Another is a 1,000 wok only. So this mother as a to the daughter-in-laws. And you have how many daughter-in-law? The king has 2 daughter-in-law. No, one is the king, the wife. Another is a Uparaja wife. He has 2 sons, right? And then he has 2 daughter-in-law. At that time, the king gave their mother these 2 presents. At that time, mother also had thinking, oh, I don't want to use the 2 gift given by the king. So I will give my daughter-in-law. No. So at that time, he thinking, the king, the queen, the king wife has a very rich. So he gave the 1,000 gift only. No. So Uparaja wife, no, younger daughter-in-law is not so rich, so he gave the more expensive one. After that, she doubt. Oh, according to tradition, I should give the more the valuable one to the elder daughter-in-law. No. After that, she also doubt. This is her property, no? She can give according to her wish, no? But after giving that, she also had a doubt. No? Thì các vị sứ giả, Dutta là vị sứ giả, và còn đây là các vị Ba La Môn á, mới đến gặp mẹ của vị vua là vị hoàng hậu, hoàng thái hậu, và hỏi về cái giới hạnh, hỏi về cái pháp Purudhamma, là pháp Puru của vị hoàng thái hậu ấy, và vị thái hậu vẫn trả lời là tôi có những cái sự nghi ngờ về cái pháp này. Thì mới hỏi ra lý do tại sao là người vị vua mới tặng cho hoàng hậu một cái dạng như là một cái nước hoa, một cái vòng hoa, vòng hoa giá trị một cái là giá trị 100.000 đồng và một cái là giá trị 1.000 đồng thôi. Và vị ấy nghĩ là vì tôi giữ giới như thế này cho nên tôi không đeo những cái vòng cổ xa xỉ như vậy, cho nên tôi sẽ tặng cho con dâu của mình. Và bà có 2 người con dâu, một người con dâu cả và một người con dâu thứ. Thì thường theo lẽ là phải tặng cho con dâu cả những cái vòng đặt giá trị hơn. Tuy nhiên là bà đã không chắc, khi mà trong cái thời điểm mà trao tặng, bà đã không chắc là vị con dâu cả có nhận được cái vòng cổ giá trị hơn hay không, cái vòng cổ đắt hơn, xịn hơn. Cho nên đó là bà nghĩ là đây là có lẽ là tôi đang không có có giữ pháp Puru thanh tịnh, không có giữ pháp đúng đắn, cho nên là bà có hoài nghi về cái giới hạnh của mình. Ya, jadi ketika duta raja ini ya, utusan raja ini, mereka mendekati ibunya dari raja ini dan bertanya tolong berikanlah Kurudama ini kepada kami gitu. Mereka meminta lagi Kurudama kepada ibu dari raja tersebut. Tapi ketika diminta seperti itu, ibunya raja juga ternyata memiliki keraguan terhadap silanya gitu ya. Apa yang menjadi keraguan
terhadap sila dari ibu raja ini ya, yaitu adalah di sini dikatakan bahwa pada suatu hari ibu raja ini menerima dua jenis barang ya, dari raja, yaitu yang satu barang itu berharga 100.000 keping emas, sementara yang satu lagi berharga 1.000 keping emas gitu. Nah lalu setelah itu si ibu raja ini berpikir bahwa oh saya punya dua anak dan dua anak saya masing-masing punya istri, jadi saya punya dua menantu gitu ya. Nah istri dari anak saya yang pertama yang menjadi raja ini dia adalah istri raja, dia pasti lebih lebih berkecukupan, lebih kaya gitu. Maka dari itu saya mungkin akan memberikan barang yang harganya 1.000 keping emas saja, yang lebih murah. Sementara untuk menantu yang merupakan istri dari adiknya raja, saya akan memberikan hal yang lebih mahal, yang harganya 100.000 keping ini gitu. Nah jadi padahal ini adalah ya barangnya dia sendiri karena sudah diberikan kepada dia, ya harusnya boleh-boleh saja, sah-sah saja dia melakukan hal seperti itu. Tapi setelah melakukan itu dia memiliki keraguan bahwa oh kenapa saya yang menjalankan sila dengan sempurna pilih-pilih siapa yang saya kasih. Kenapa saya kasih yang lebih tidak bagus kepada istri raja, kenapa saya memberikan yang lebih bagus kepada istrinya adiknya raja gitu. Jadi inilah keraguan yang dimiliki oleh si ibu dari raja itu ya. Jadi maksudnya setelah itu si ibu pun mengatakan bahwa oh iya saya memiliki keraguan terhadap sila saya. So Jitha meaning is a elder, Sunisa is a daughter-in-law, no? Jitha Sunisa is a Isra, no more powerful. Kaneta Sunisa is a younger daughter-in-law is a Dukata Pua. So he think Dukata Bhava Mesha Apamana, no? This is not important, no? Pua or powerful not important, no? Jitha, no? If the as elder, I should get the more valuable one. This is their tradition like that. So I blame them our tradition. So they are dog. This meaning, no? Chetha Sunisa tức là con dâu trưởng, còn Kanitha Sunisa tức là con dâu thứ, Dugata là cái con người con thứ nghèo, gọi là khó khăn, có sự khó khăn, Agama là gọi là thịnh vượng hơn á. Và theo cái tập tục của thời đó là nên cho cái người con dâu trưởng giống như là nên tặng cho con người dâu trưởng lớn cái trang sức quý giá hơn, đó là tặng cho nhiều hơn á. Đó là vì cho nên là cái vị hoàng hậu có cái sự nghi ngờ về giới hạnh của mình. Ya, jadi setelah memberikan dengan seperti itu, si ibu raja ini berpikir bahwa saya ini menjalankan kuru dhamma ya. Jadi harusnya yang hina dan yang mulia, yang mana yang lebih tinggi ataupun yang lebih rendah itu bukan jadi urusan saya gitu. Jadi harusnya ya saya memberikan hal yang lebih bagus kepada istri raja, sementara hal yang tidak lebih bagus itu kepada istri dari adiknya raja gitu. Karena ya istri raja itu lebih pantas untuk mendapatkan hal yang lebih bagus gitu. Jadi ini adalah tradisi yang kami lakukan di kerajaan ini gitu ya. Tapi kenapa saya melanggar tradisi tersebut? Jadi ini adalah keraguan yang dimiliki oleh ibu raja. The messenger, no, the Brahmin also they are supply and they say to the mother, Atano Sadakana ma Yatarusiya deity, no, all property can get anybody according to your wish. Tome itkena vikukuchan, Guru mana ke inya papa krisatha, no, you are doubt there's such kind of the small thing. So this not possible to do the big thing, no. Inya papa krisatha. No, not possible to do the other the evil thing. No, sila nama eva rupena na bejati. No, sila are not broken like that. No, data no guru dhamma. Please get your guru dhamma. No, so they also ask the guru dhamma from the mother. Mother also keep. No, okay, tomorrow this week continue. No, not tomorrow. Mấy vị sứ giả đó đã có nói với lại vị hoàng hậu là có nói với vị hoàng hậu là kể cả một cái việc nhỏ như vậy, tức là chỉ cần trao nhầm cái việc tặng quà tặng thôi mà vị hoàng hậu đã có cái sự nghi ngờ. Dựa cái đó là cái vật phẩm của vị hoàng hậu thì cho ai cũng là theo ý muốn của bà,
Nên nếu mà bà có sự e ngại về một cái sự nhỏ nhặt như vậy thì chắc chắn là bà sẽ không có làm một cái tội lỗi nào lớn cả. Cho nên đức hạnh giới Sila của của hoàng hậu sẽ không có bị phá vỡ ở đâu. Và các vị ấy cũng thỉnh hỏi và vị hoàng thái hậu là cái giới hạnh của mình là như thế nào. Vị ấy cũng cũng chỉ cho các vị về cái giới của mình đã giữ về như thế nào, và vị ấy cũng nói là con dâu của tôi cái giữ giới hạnh tốt hơn, nên hãy đến gặp người con dâu của tôi. Và hôm nay pháp thoại sẽ ngưng tại đây và tiếp theo vào tuần sau. Ya, jadi setelah mendengar keraguan dari Ibu Raja ini, para duta, utusan raja tersebut, mereka terkagum ya. Mereka berkata bahwa, oh Ibunda Raja, itu kan sudah jadi milik Anda gitu. Jadi sebenarnya itu terserah Anda mau kasih ke siapa. Tidak ada kesalahan dari Anda mau kasihnya yang bagus ke siapa, yang jelek ke siapa gitu ya. Jadi mereka kagum terhadap Ibunda Raja ini. Jadi mereka berpikir bahwa kalau Ibunda Raja ini bahkan kesalahan kecil seperti tersebut ragu, bagaimana mungkin bagaimana mungkin Ibunda Raja ini bisa melakukan kesalahan yang lain. Jadi maksudnya pasti si Ibunda Raja ini sangat baik dalam menjaga silanya gitu ya. Jadi mereka pun berkata bahwa yang dipikirkan oleh Ibunda Raja itu bukanlah suatu pelanggaran sila gitu. Jadi tolonglah berikan kepada kami Kurudama ini. Jadi setelah itu pun Ibunda Raja pun menuliskan Kurudama ini di lempengan emas juga gitu ya. Jadi kita akan lanjutkan ceritanya minggu depan. So there are 11 people in this story, 11 story like that. Ở trong cái câu chuyện này là có 11 người, cho nên là sẽ có 11 câu chuyện. Ya, saya udah bilang ini baru 2 orang ya, jadi Raja dan Ibu Raja. Yang total cerita di kisah ini ada 11 orang. Okay. Sado Vietnam devotee would like to share the Okay, message sharing. to Okay. Yeah. Sadoji. Okay. Xin nhờ anh Thuận mở cái slide lên để trải tâm từ đến ngài Báo Sadoji. Mọi người có thể tụng theo. Bao Sadoji Nama Mahati Aviro Adyapajo Adigodu Sukiyatana Periheradu Mitapao Sadoji Mahatira Bevasari Bahaya Bebas dari penderitaan batin, bebas dari penderitaan jasmani. Semoga beliau dapat mempertahankan kebahagiaannya sendiri. Bebas be free from danger, free from mental pain, free from physical pain, well and happy always. Chúng con nguyện cầu cho ngài Pa Oxiadoji thoát khỏi mọi hiểm nguy, thoát khỏi mọi khổ tâm, thoát khỏi mọi khổ thân, giữ mình được an vui. Sadhu, sadhu, sadhu. Và chúng ta chi phúc. Ita vada jami samveda munya samveda savede devadan sava samadhi sedi. Ita vada jami samveda munya samveda Buddhanumana Sava Samadhi Sedi Etavada Jami Samveda Bunyasa Savivada Numana Sava Samadhi Sedi Idame Nyadina Sukidao Dunyadai Idame Nyadina Sukidao Dunyadai
Idame Purantina O Sukhita O Dunyan Idame Punya Adawake Wa Odu Idame Punya Nibbana Sabbacayo Mama Punya Van Savadana Bhaji Tesa Eme Sam Punya Vagala Bandu Sadhu Sadhu